Bạn đã biết cách chèn logo có thông tin lên ảnh? Đầu tiên bạn sẽ tải app Snapseed này về, có biểu tượng hình chiếc lá này. Rồi, sau đó nhấp vào dấu cộng. Chọn hình ảnh mà bạn muốn chèn logo cũng như thông tin của mình lên. Ví dụ tấm hình này chẳng hạn đi. Mở nó ra đúng không? Vào phần công cụ. Chọn văn bản. Đây, trong đây có rất là nhiều cái logo, bạn muốn chọn logo nào thì bạn chọn ha. Ví dụ như logo này chẳng hạn. Đó, nhấp đúp vô. Thay đổi thông tin nè, ví dụ như là Thu Nghĩa Phạm nè. Số điện thoại của mình nè. Làm như thế này để tránh mọi người có thể lấy hình ảnh của bạn. Rồi. À, di chuyển hai cái ngón tay làm sao mà điều chỉnh cho nó phù hợp. Đó. Cái nào thôi. Rồi xong. Đó. Nhấp vào dấu tích. Xuất. Lưu lại. Vậy là xong.